Đi là rạch đậu rồi. Cô đó là rạch đầu đó, anh lắc qua lắc lại em biết rồi. Tía là anh mở con ốc này ra này. Rồi anh nới lỏng ra rồi anh lắc qua xong lắc đủ ấy rồi anh vặn lại. Không còn gì thôi, gì là rạch đậu này. Còn gì xưa được tí nữa là sắn. Sắn 60 đúng không? Sắn thôi. Anh chỉnh qua chỉnh lại không? Không. Cái đó lấy cái que mà đúng có một vạn. Như là mới ăn sâu rồi mà. Hai con ốc này là hãm này. Khi anh chỉnh ra được đến cửa rồi bắt đầu anh hãm con ốc này lại nha. Em vặn ốc rồi, mở nới muốn hãm một nới ốc dưới á. Ốc dưới đây này. Con ốc đây này. Đây con ốc chỉnh này. Đó. Con đó là hãm lại này để không dẫn chạy này.